Làm gì đây? Con đang ăn sáng, bác ăn sáng với con không? Con để đang con đi. đi làm cho. Dạ. Đang ăn sáng muộn thế. Tại tối qua mệt quá. Quạt điện đâu? Nọ làm nhà bác thấy có cái quạt điện cơ mà. Cái quạt đấy của bác thợ cơ khí, bác đấy làm xong bác mang về. Con chưa có tiền. Ăn thì con ăn đi. Ở ngoài nhà bác bác ở nhà ngoài ấy kìa. Bác có một cái quạt bé bé, quạt điện bé bé bác bỏ lâu rồi. Bác cũng không dùng đến ấy, chả biết là còn nên không. Tí nữa con ăn xong rồi bác dẫn con ra nhé, dẫn con ra nhưng mà con lấy về con sửa được thì dùng được, chắc bác nghĩ vẫn nên mà. Hôm qua kia bác mua cái đồ về bác định thay để sửa nhưng mà bác chưa có thời gian ấy, thì nữa bác dẫn con ra nhé, dẫn ra đến nhà ngoài kia thì con lấy về con sửa đấy nhá, hỏng cái gì con sửa đấy, với lại nó chắc để lâu ngày nó cũng bẩn đấy nhá. Vâng. Lấy về xong bác rồi thử con ăn một tí nữa. lấy về sửa xong rồi cắm vào điện thì khoảng ấy thì còn có cái mà dùng nhá. Vâng. Thế con ăn đi này, ăn đi để bác còn đi về, xong một tí nữa bác dẫn con đi nhá. Vâng. Con cảm ơn. Bác ơi, Đi con ơi. mình đi chưa? Đi. Vâng. Đi đấy, đi ra đường. Cái quạt ở đây, con lên con lấy cho con cái này. Đây con cầm này, cái này nó tụt ra rồi, con chắc phải về con lắp lại. Với lại cái này nó vỡ đây. Cái này nó vỡ hỏng hết rồi. Hôm nọ bác mua cái này rồi nhưng mà bác chưa kịp thay đâu. Này con cầm đấy. Từ từ đó, còn cái này nữa. Hai cái lồng này nó không còn cái vòng đâu, tí con về con lấy con sơn vào, xong rồi con buộc cái dây chằn vào đây xung quanh này này nhá. Cho này vào đấy, cầm đấy đi. Cái này này, đây là cái này là kìm hàn này, dây hàn này, cái này là quay bên kia này, đây kít này, đây cho hết vào đây. Con mang về con sửa nhé. Giờ bác còn về bác cần đi làm việc của bác đã.
Ôi chuột nó còn vào ở đây làm ổ, chắc là cắn hết dây rồi.
Đi. Quạt sửa được không Huệ ơi? Dạ có. Xem nào. Quay không? Đây cái này nó xong nhỉ? Đấy bây giờ cho cánh vào. Xem nào. Đây, lắp thế này. Đấy. Được rồi. Bạn cái kia vào. Cái này vào. Cái này của nó hình như bạn ngược cái sao ấy, người gen. Bạn vào bạn ra đấy. Được rồi đấy. Bây giờ phải buộc cái này. Cái này bây giờ phải lấy dây buộc vào. Cái đai ở đây mất rồi. Không có đai rồi. Giữ đấy thì bác lấy dây cho. Bác đi tìm dây nhá. Vâng. Đây, lấy cái dây này để buộc này. Giữ nha. Bác cắt dây này. Cái này nó phải có cái dây này không nó mất cái đai ở ngoài này rồi. Bây giờ mình không có thì mình buộc tạm cái này cũng được. Này nó cũng lâu ngày quá rồi. Lâu ngày quá nó. Được rồi. Thử nào, cắm điện vào nào. Mát rồi đấy. Đấy. Thế là có một cái quạt để dùng nhá. Nó hơi quay sang bên này tí nữa mình chỉnh nó sang bên kia một tí. Có nào cũng chạy được. Sang kia một tí. Thế là quá tốt rồi. Rồi nha, bao về nhá. Vâng. Thế là được rồi nhá. Bao về đây.